gì đó? Trứng. Trứng gì? Trứng chiên. Trứng ốp la hay trứng chiên? Trứng chiên nè. Nhìn ngon chưa? Trời ơi, đổ tí dầu vô. Chưa. Giảm lửa, giảm lửa. Đổ ít thôi. Đổ miếng xong để ra liền đúng không? Lúc mình ăn đến cái miệng này mình kèm kèm đó. Gì mình lâu quá vậy? Được không? Rồi, được rồi. Rồi, cho nó ngon hết chảo đi. Rồi, được rồi, để xuống cho nó nóng trong. Rồi dặn lửa lớn lên cho nó nóng chảo. Rồi khi nào mà mình đổ trứng vô thì mình giảm. Mình đổ xong rồi mình mới giảm lửa. Rồi cho mấy cái này treo lại hết rồi mới đổ vô không? Đổ bánh xèo. Đổ bánh xèo. Mốt mẹ làm bột cho con đổ bánh xèo nhỏ nha. Tự con làm cũng được, con đi siêu thị con mua bột bánh xèo á, về con tự con pha vô cái chén như này, con tự con làm, con tự con ăn luôn. Con biết làm nước mắm rồi, mẹ chỉ đó. Bỏ nước mắm, bỏ đường rồi, được rồi đó. Làm theo công thức của ba nè. Rồi đổ vô đại đi, đổ vô khi mà mình quay chảo. Giảm lửa đi, mình quăng chảo đi. Quăng chảo là sao? Thì nè, mình không ăn thì mình xém nó qua. Xém nó qua rồi đó là mình nghiêng chảo cho nó xuống. Mình xém nó qua, vừa tay xém tay nghiêng. Nó nhanh chín. Nó mềm mềm nó mới ngon, đừng có chín quá nó cứng lắm. Rồi được rồi đó. Lọc không? Hả? Lọc không? Không, không. Lọc rồi con lấy cái này nè.